bao đại nhân ra kìa. Ôi trời ơi, Bảo đại nhân quen không quá. Bao đại nhân. Thầm Châu tri phủ nghênh đón Bao đại nhân. Bao đại nhân. Chu đại nhân miễn lễ. Lý đại nhân. Từ lúc Lý đại nhân cáo lão về quê, Bao Chuẩn vẫn luôn nhớ nghĩ trong lòng. Lần này vừa hay xuất tuần tới Tầm Châu, đang định lúc tiện sẽ tới Vân An, không ngờ Lý đại nhân đích thân tới đây nghênh đón. Thật lòng Bao Chuẩn thấy áy náy. Sao Bao đại nhân lại nói vậy? Bao đại nhân không quên tình đồng liêu khi xưa. Đây mới là điều khiến lão phu cảm động. Không dám. Đợi Bao Chuẩn sắp xếp ổn thỏa mọi việc, sẽ lập tức tới quy phủ chào hỏi. Xin ông yên tâm, đất này dưới sự quản lý sáng suốt của Chu đại nhân, ba tánh an cư lạc nghiệp, trước giờ không có án oan. Quan qua! Quan qua! Bao đại nhân! Quan uổng quá! Ai là ngươi? Xảy ra Người đâu? chuyện gì? Dạ. Lôi tên vô lại này xuống cho ta, tránh làm phiền tới Bao đại nhân. Dạ. Gây rối hả? Bao đại nhân! Đi chết đi! Đi chết đi! Bao đại nhân, người này giỏi nhất là vô cớ kiện cáo, là kẻ bại hoại giả tạo. Bao đại nhân không cần quan tâm hắn. Rõ ràng là hắn vô cớ gây sự. Bao đại nhân giải quan đi mà! Chết đi! Bao đại nhân! Bao đại nhân à! Khoan đã. Bao đại nhân, Bổn phủ xuất tuần tới đây, mục đích chính là giải oan giúp dân. Bây giờ đã có người tới kêu quan, không lý nào bổn phủ không tiếp nhận. Công tôn tiên sinh. Đại nhân. Phim được dịch và Dạ. nổi tiếng tại Phim TV. Ngươi họ tên là gì? Kiện cáo người nào tội gì? Học trò Trác Tu Văn là một tú tài, muốn kiện tiền lễ bộ thượng thư Lý Khánh Phủ, phụ nghĩa quỷ hôn, và còn muốn kiện Tầm Châu tri phủ Chu Côn ỷ thế ép cưới. Hai vị đại nhân. Bao đại nhân, người này rõ ràng ăn không nói có. Bao đại nhân tuyệt đối đừng nghe lời một phía của hắn. Bao đại nhân, ông từng làm quan cùng triều, chắc phải biết rõ lão phu không phải là kẻ bội tín dòng nghĩa đó. Bổn phủ tiếp nhận vụ án này. Đa tạ Bao đại nhân! Đa tạ Bao đại nhân! Đa tạ Bao đại nhân! Bao đại nhân, Bao đại nhân. Đa tạ Bao đại nhân! Vụ này liên quan danh dự của hai vị. Nếu bổn phủ không tra rõ chân tướng, sao có thể chứng minh sự trong sạch của hai vị? Người đâu? Có! Đưa hắn về dịch quán. Dạ! Đa tạ Bao đại nhân! tiễn Bao đại nhân. Tiễn Bao đại nhân. Ai... Học trò tham kiến Bao đại nhân. Đại nhân. Trác Tu Văn, bổn phủ niệm tình ngươi là tú tài, cho ngươi đứng lên trả lời. Đa tạ Bao đại nhân. Trong cáo trạng này ngươi đã viết, ngươi và tiểu thư Lý gia được hứa hôn trong bụng mẹ. Nếu nói như vậy, Lý Khanh Phủ kia là nhạc phụ tương lai của ngươi. Ngươi thân là người có học, lại kiện cáo nhạc phụ, chẳng phải là làm trái luân thường à? Bẩm Bao đại nhân, học trò kiện cáo nhạc phụ quả thật có nỗi khổ không thể làm khác. Bổn phủ cũng đang muốn nghe nỗi khổ của ngươi. Nói. Dạ. Nhà học trò và Lý gia vốn rất thân thiết. Gia phụ Trác Việt Minh từng làm quan trong triều. Hóa ra lệnh tôn là Trác Việt Minh Trác đại nhân. Công tôn tiên sinh, ông và vị Trác đại nhân đó từng quen biết à? Không, học trò chưa từng gặp Trác đại nhân. Có điều Trác đại nhân này là vị quan tốt liêm minh, có danh tiếng tốt, học trò ngưỡng mộ đã lâu. Chỉ tiếc là ông ấy mất quá sớm, nên học trò chưa có cơ hội làm quen. Trác Tu Văn, ngươi hãy tiếp tục nói đi. Dạ. Đúng như công tôn tiên sinh vừa nói, gia phụ quả thật là một quan thanh liêm. Vì vậy trong nhà không có tài sản gì. Sau khi gia phụ qua đời, lại gặp phải thiên tai, khiến gia cảnh thêm bần hàn. Gia mẫu vì muốn nuôi dưỡng học trò nên người, không ngại cực khổ. Vì vậy học trò càng nỗ lực đọc sách, hy vọng có thể sớm ngày vượt được long môn, rạng danh gia tộc, thừa kế chí cha. Chỉ là học trò tuy đã qua được kỳ thi hương, nhưng không có lộ phí lên kinh dự thi.
Vì thấy thời gian khoa cử sắp tới, gia mẫu trong lúc không còn cách nào đành kêu học trò tới nương nhờ nhạc phụ. Vậy là khoảng 1 tháng trước học trò đã tới phủ Tầm Châu. Tiểu thư ơi, vị công tử này là ai vậy? Sao ăn mặc bần hàn quá? Nếu Lý gia đó đã thu nhận ngươi, tại sao còn phụ nghĩa quỷ hôn? Có phải ngươi đã làm chuyện gì trái với đạo đức phong tục? Không, học trò tuyệt đối không dám. Học trò và Lý tiểu thư kể ra là phu thê chưa cưới, nhưng học trò từ nhỏ đọc nhiều thơ văn, gia mẫu quản giáo cũng nghiêm. Vì vậy, tuy cùng Lý tiểu thư ở phòng trong tay cách biệt, nhưng luôn giữ đúng lễ giáo, không dám có chút sai phạm. Chỉ là có một lần... Vừa rồi ngươi nói, ngươi ở Lý gia luôn giữ ranh giới không dám làm trái. Nhưng ngươi và tiểu thư Lý gia lại dùng thơ văn gặp gỡ như vậy. Lẽ nào trong những lá thư đó không dùng ngôn từ trêu ghẹo, thừa cơ làm rối tâm tư tiểu thư Khuê Cát sao? Bẩm đại nhân, học trò và Lý tiểu thư tuy có dùng thư từ qua lại, nhưng chỉ là thách đố thơ văn với nhau, trước sau không nhắc chuyện khác. Tới nay thư tự vẫn còn, học trò có thể đưa ra dùng làm vật chứng. Vừa rồi cậu nói, cậu và tiểu thư Lý gia thường xuyên làm câu đối thách đố lẫn nhau. Điều này chứng tỏ cậu rất thích làm câu đối. Đúng, chỉ là chút chiêu trò vặt, không đáng nhắc tới. Chiêu trò vặt sao? Vậy thì chưa chắc. Cũng phải học rộng hiểu nhiều, biết khéo léo dùng từ mới được. Bây giờ, ta đố cậu thử một câu. Học trò sẽ cố gắng đối lại. Mời công tôn tiên sinh ra đề. Đề ta ra là: Bạch diện thư sinh, trong tài áo dấu sắc xuân. Thái thú hoàng đường, trong mắt ra rõ ngọn ngành. Hay, ta đố cậu thêm một câu. Nghe cho rõ. Tiểu tử bất tài, dám vào rừng sâu tìm hổ báo. Giao long chưa hiện, tạm ở đầm sâu, bạn cá tôm. Học trò đắc tội rồi. Không hề gì. Đối lại rất hay. Học trò hổ thẹn. Chỉ là ngươi và tiểu thư Lý gia dùng thư từ qua lại như vậy, lẽ nào phu phụ Lý gia không hề ngăn cản sao? Học trò biết rõ không được Lý phu nhân yêu quý, để tránh liên lụy tiểu thư và Yên Học, nên làm gì cũng luôn rất thận trọng. Ai ngờ hôm đó tri phủ Chu đại nhân tới cầu thân cho cháu trai, Lý phu nhân liền có ý muốn hủy hôn. Phu nhân tha mạng. Phu nhân ơi, tha mạng. Lý Nhị, đừng đánh nữa, đừng đánh nữa mà. Ta chưa dừng thì không được dừng, đánh tiếp cho ta. Mẹ, đừng đánh trúng tiểu thư rồi. Mẹ, rốt cuộc Yên Hồng đã phạm tội gì mà mẹ trừng phạt muội ấy như vậy? Con còn mặt mũi hỏi mẹ nữa, con tự xem đây là gì. Uyển Nhu nhận. Phu nhân ơi, không liên quan tới tiểu thư đâu. Đều là Yên Hồng không đúng, đều là lỗi của Yên Hồng hết đó. Yên Hồng. Uyển Nhu, Yên Hồng cô nương. Trác Thu Văn, cậu khá lắm. Phu nhân à, con... Trác Thu Văn, lão phu vì nãy có giao tình với cha ngươi, tốt bụng giữ ngươi lại, cho ngươi học hành. Không ngờ ngươi làm ra chuyện đồi bại như vậy, thật khiến lão phu quá thất vọng. Không phải như vậy. Con thừa nhận con với Uyển Nhu cô nương có thư từ qua lại, nhưng mà đó là chuyện đàng hoàng. Đàng hoàng cái gì? Ngươi quyến rũ con gái của ta, rõ ràng là tham lam với tài sản nhà ta. Con không có. Không phải đâu mẹ. Nhu Nhi, con tuyệt đối đừng trúng kế của hắn. Mẹ thấy ánh mắt hắn láo liền, hơn nữa bụng dạ khó dò. Hèn chi mà con lại bị gạt quấy mòng mòng. Cũng may là phát hiện sớm. Mẹ đã nhờ Chu đại nhân đứng ra quỷ hôn giúp chúng ta rồi. Cái gì? Quỷ hôn? Mẹ! Tri phủ đại nhân tới. Lão già, đại nhân tới rồi, mau đi nghênh đón đi. Được. Đại nhân. Lý đại nhân, phu nhân. Thật ngại quá, làm phiền ông đích thân tới một chuyến. Bổn phủ nghe nói phủ thượng thư xảy ra chuyện, nên buông bỏ công việc tới đây ngay. Rốt cuộc là chuyện gì? Chu đại nhân,
Việc xấu không đụng ra ngoài nên mới không tiện lên công đường. Nhưng mà chuyện này buộc phải mời ông tới làm chủ. Phu nhân, rốt cuộc có chuyện gì? Hắn là Trác Tu Văn, từ nhỏ có hôn ước với Nhu Nhi nhà ta. Lão gia nhà ta thấy gia cảnh hắn nghèo khó nên mới cho hắn ăn ở, khuyên hắn học hành cầu tiến. Đợi hắn đỗ đạt công danh mới cùng Nhu Nhi nhà ta hoàng hôn thành thân. Nhưng không ngờ hắn hành vi bất chính, dám lén lút dụ dỗ con gái của ta. Trác Tu Văn, ngươi là một người có học, không ngờ lại làm những chuyện vô liêm sỉ như vậy. Đúng là văn sĩ bại hoại. Ta không có mà. Còn nói không có nữa. Nhân chứng vật chứng đều ở đây, ngươi còn chết không thừa nhận sao? Chu đại nhân, chuyện này liên quan tới danh tiết của Nhu Nhi. Xin phiền Chu đại nhân đứng ra giúp chúng tôi hủy bỏ hôn ước này, để Nhu Nhi nhà ta lấy người khác. Phu nhân nói rất đúng. Loại văn sĩ bại hoại này sao có thể xứng với lệnh thiên kim. Vừa hay ta có bản hủy hôn ở đây. Trác Tu Văn, mau lăn tay vào đi, hủy bỏ hôn sự này. Nếu không ta sẽ dùng tội danh sỉ nhục lễ giáo, xử phạt nặng ngươi. Các người, rõ ràng các người thông đồng với nhau để ép ta phải từ hôn. Trác Tu Văn, sao ngươi lại nói như vậy? Bản thân ngươi đã làm ra chuyện đồi bại, còn nói lão phu ép ngươi hủy hôn. Chỗ ta quả thật không chứa nổi ngươi nữa. Nếu ngươi đồng ý hủy hôn, lão phu cho ngươi 100 lượng bạc, coi như bố thí cho ngươi. Như vậy là được rồi chứ? Không, ta tuyệt đối không hủy hôn. Rượu mời không uống, muốn rượu phạt. Người đâu? Mau bắt lấy hắn. Dạ. Dạ. Quyến Nhu, thả ta ra. Thả ta ra. Buông tay cho ta. Đi nhanh lên, đi nhanh lên. Không muốn, không muốn. Đi. Cầu xin các Không muốn người mà. đừng mà. Không. Mấy người các người ép buộc ta hủy hôn, các người không sợ quả báo sao? Đó là do tự ngươi làm ra chuyện đồi phong bại tục, không thể trách bọn ta. Trác Tu Văn, ngươi nghe cho rõ đây. Từ nay về sau không cho ngươi tới tìm con gái ta. Nếu để lão phu phát hiện, lập tức sai người đánh gãy hai chân chó của ngươi đó. Lý Nghĩa, Dạ lão gia. đưa bạc cho hắn, đuổi ra ngoài. Dạ. Nè, cầm lấy. Đừng mà. Ta không cần tiền thuốc của các ngươi, ta chỉ cần Quyến Nhu thôi. Ta cần Quyến Nhu. Thôi ra ngoài. Dạ. Quyến Nhu à. Ra ngoài. Quyến Nhu. Quyến Nhu. Quyến Nhu à. Là như vậy, Hồng Trò bị đuổi ra khỏi Lý gia. Nhưng mà Hồng Trò không cam tâm. Hồng Trò và Quyến Nhu rõ ràng thật lòng yêu nhau, lại có hôn ước từ nhỏ. Tại sao họ lại ép hủy hôn, chia rẽ chúng tôi chứ? Đây rõ ràng là phu phụ Lý Khánh Phủ tham vào chơi nghèo. Cho nên Hồng Trò phải kiện họ phụ nghĩa hủy hôn, còn phải kiện tri phủ Chu Côn ỷ thế ép trò hủy hôn. Sau khi bị đuổi khỏi Lý gia, bây giờ ngươi đang ở đâu? Hồng Trò đã không còn đồng nào, đành phải ở tạm một ngôi nhà quan ở ngoại thành. Đại nhân, nếu cậu ấy là nguyên cáo của vụ này, có thể xin đại nhân rộng lượng xem xét, để cậu ấy tạm ở dịch trạm. Một là tiện việc truyền hỏi, hai là cũng có thể để cậu ấy tạm thời có nơi nương nhờ. Bổn phủ cho phép ngươi tạm ở lại dịch trạm. Đa tạ Bao đại nhân, đa tạ Công Tôn tiên sinh. Chào Công Tôn tiên sinh. Trác công tử, sao rồi? Ở đây đã thấy quen chưa? Đa tạ Công Tôn tiên sinh. Phải rồi Công Tôn tiên sinh, sách của Học Trò còn để ở ngôi nhà quan. Bây giờ Học Trò muốn đi lấy. Nên như vậy, dù sao có chuyện gì đi nữa vẫn phải tiếp tục nỗ lực hơn. Ta ngưỡng mộ Lệnh Tôn đã lâu, chỉ tiếc là không có duyên gặp mặt. Hôm nay gặp được Trác công tử văn phong hơn người, một thần khí phách, nói theo phong thái cha cậu, đúng là chuyện đáng mừng. Là Công Tôn tiên sinh yêu quý, tiếc là Học Trò vô dụng, khiến gia cảnh bần hàn, mới khiến người ta xem thường. Chẳng phải cậu nói rồi sao? Giao Long chưa hiện, chỉ là tạm ở trong đầm bạn tôm tép. Chỉ cần chịu khó nỗ lực với tư chất của cậu, ta tin cậu chắc chắn đỗ cao khoa này. Đa tạ Công Tôn tiên sinh chúc phúc. Học Trò đã hạ quyết tâm từ lâu. Lần này đi thi nhất định phải đỗ trạng nguyên, rồi dùng kiệu 8 người khiêng đi rước Quyến Nhu tiểu thư, để những kẻ đã từng xem thường Học Trò đều phải nhìn nhận rõ ràng. Chỉ là không biết là Quyến Nhu có thể đợi tới lúc Học Trò đầu trạng nguyên không? Ta biết rõ cậu ấy rất có khả năng là bị oan khuất, nhưng mà vụ này đang do đại nhân thẩm tra.
ta sao có thể làm trái nguyên tắc công bằng giúp đỡ cậu ấy được. Nhưng mà nếu không giúp cậu ấy, ta thật lòng cảm thấy không yên. Vậy thôi về, đừng nghĩ mấy chuyện đau lòng nữa, nói chuyện vui chút đi. Ta lại nhớ ra một câu chuyện này, hay là lúc này ta kể cho cậu nghe. Kể chuyện sao? Vậy Chuyện của ta rất ngắn, chắc chắn sẽ giúp ích cho cậu. Nè, ngồi đi. Khi xưa, có một thư sinh khốn khó, cũng giống như cậu, nhà nghèo, không thể cưới vợ. Sau đó trong một dịp tình cờ, cậu ấy cứu được một con hồ ly. Con hồ ly này vì muốn trả ơn nên đã dùng yêu pháp mị hoặc thiên kim của viên ngoại trong thôn. Viên ngoại đã tìm rất nhiều đại phu đều không chữa khỏi bệnh cho con gái, đành phải thông báo tìm người. Dù là bất cứ ai, chỉ cần có thể chữa khỏi bệnh cho con gái, ông ấy đồng ý hứa gả con gái, quyết không nuốt lời. vậy sau đó con hồ ly đó kêu thư sinh cải trang để chữa khỏi bệnh cho thiên kim tiểu thư. Mà vị thư sinh này cũng đã được như ý nguyện, cưới được một nương tử xinh đẹp. Chuyện của ta kể xong rồi, cậu tự suy nghĩ cho kỹ đi. học trò hiểu rồi. Đa tạ công tôn tiên sinh. Học trò xin cáo từ. Cáo thị, nếu có nhân tài đồng ý dâng phương thuốc tổ truyền chữa khỏi bệnh lại cho tiểu thư, lão phu nhất định trọng thưởng hầu tạ Lý Thường Thư. Đây là thiên kim tiểu thư của phủ thượng thư, mắc chứng bệnh lạ. Mọi người nghe đây, dù là quan lớn quyền quý hay là dân thường buôn bán nhỏ, chỉ cần trong nhà có phương thuốc tổ truyền cung cấp cho thượng thư đại nhân, nếu ai chữa khỏi bệnh cho tiểu thư nhà chúng tôi, thượng thư đại nhân nhất định sẽ có trọng thưởng. Cái gì? Tiểu thư Lý gia đang bị bệnh nặng liệt giường, không thể tới đây để bổn phủ hỏi chuyện. Đúng đó đại nhân. Tiểu thư Lý gia hình như bệnh tình nguy kịch, không thể chữa trị. Bây giờ ngoài cửa Lý gia đã dán cáo thị, yêu cầu công khai xin phương thuốc chữa bệnh cho Lý tiểu thư. Nếu nói như vậy, không phải Lý gia kiếm cớ từ chối rồi à? Lý phủ. Nhiều phương thuốc như vậy, không ngờ không có tờ nào hiệu quả. Chẳng lẽ đây là ý trời sao? Chú đại nhân, Phương công tử đi bên này. Chu đại nhân, Phương công tử, đại giá Hoàng Lâm không kịp nghênh đón, mong thứ tội. Người nhà rồi, còn khách sáo gì chứ? Bổn phủ được biết lệnh thiên kim bị bệnh lạ, nên mới mời đại hữu tới thăm hỏi thôi. Đa tạ. Phim được dịch Dạ. và lồng tiếng Thầy tại bá. Phim TV. Cây nhân sâm ngàn năm này là trân phẩm thế gian. Tiểu điệt đặc biệt đem tới để Uyển Nhu tiểu thư bồi bổ cơ thể. Dược liệu quan trọng như vậy, lão phu thật sự không dám nhận. Chỉ cần có thể giúp ích cho bệnh tình của Uyển Nhu tiểu thư, phải bỏ thêm tâm huyết, Tiểu điệt cũng cam tâm tình nguyện. Xin thế bá nhận cho. Được, cung kính không bằng tuân lệnh. Vậy lão phu xin nhận nó. Đa tạ. Nè, cậu không được vào Cho ta vào trong không đi. được vào trong. Để ta vào trong. Để ta vào, ta có phương thuốc có thể chữa bệnh cho tiểu thư. Cho ta vào đi. Đuổi ra đây làm gì? Lý Nghĩa mau đuổi hắn ra ngoài đi. Khoan đã. Lý lão gia, chẳng phải ông vừa dán cáo thị trọng thưởng tìm kiếm phương thuốc chữa bệnh cho tiểu thư sao? Lẽ nào hắn có phương thuốc tổ truyền có thể chữa cho Nhu Nhi sao? Cho hắn vào. Dạ. Chu đại nhân, Phương công tử, Rốt cuộc người tới làm gì? Mau nói đi. tiểu điệt biết tiểu thư bị bệnh nặng, trong nhà vừa hay có một phương thuốc tổ truyền có thể chữa các nghi nan tạp chứng. Tra công tử, mạng người quan trọng, đừng có buông lời hàm hồ. Có phải lời nói hàm hồ hay không, cứ thử là biết. Nếu phương thuốc của ta có thể chữa bệnh cho tiểu thư, vậy thì Lý lão gia nên làm như ước hẹn, gả tiểu thư cho ta. Trác công tử à, nếu không chữa khỏi thì sao đây? Từ nay con nhắc chuyện hôn ước, ta còn tới chỗ bao đại nhân trút lại đơn kiện hai vị. Vậy Tra công tử, ngay cả danh đi nổi tiếng nhất phủ Tầm Châu ta cũng không chữa khỏi bệnh của Lý tiểu thư. Ta không tin ngươi có phương thuốc gì có thể giúp Lý tiểu thư thuốc vào bệnh khỏi. Cứ thử thì sẽ biết. Không xong rồi. Lão gia, phu nhân, tiểu thư sắp không xong rồi kìa. hả? Nhu Nhi, con không thể bỏ mẹ lại. Nhu Nhi, con không thể đi được. Nhu Nhi. Thế bá, Tiểu điệt lập tức đi mời danh đi về chữa bệnh cho tiểu thư. Không kịp nữa rồi. Đợi huynh quay về, tiểu thư
Tiểu thư đã mất mạng lâu rồi. Lý lão già, cứ để ta xem thử. Không được. Không cần. Ta không muốn thử phương thuốc của người. Ta không muốn. Phu nhân, lẽ nào bà muốn gương mắt nhìn Uyển Nhu tiểu thư chết ngay trước mắt bà sao? Ngươi đừng nói bậy. Nhu Nhi sẽ không chết. Nhu Nhi sẽ không chết đâu. Trời ơi, phu nhân à. Lão già, phu nhân, xin các vị dùng thử phương thuốc tổ truyền của ta, xem như là để ta giúp tiểu thư góp chút tâm ý sau cùng này. Đúng đó, lão gia phu nhân, cầu xin hai người. Trong thời khắc tiểu thư ở giữa lằn ranh sống chết, xin hai người để Trác công tử thử phương thuốc tổ truyền của huynh ấy đi. Phu nhân à, chuyện tới nước này rồi, chúng ta đã không còn sự lựa chọn nào hết. Cứ để cậu ta thử đi. Nói không chừng có thể cứu được mạng của con gái chúng ta. Được rồi, bây giờ phải làm sao đây? Mong các vị tạm thời ra ngoài. Yên Hồng, cô ở lại giúp ta. Dạ được. Phu nhân à, ra ngoài thôi. Mời hai vị. Mời. Tiểu thư, mau dậy đi. Nè, cuối cùng thành công rồi. Tiểu thư giả bộ y như thiệt luôn. Uyển Nhu, cực cho muội rồi. Đừng nói mấy lời như vậy. Từ lúc cha mẹ của hai nhà hứa hôn cho hai chúng ta, muội đã là người của huynh rồi. Chỉ cần huynh chịu thật lòng với muội, dù phải hy sinh nhiều hơn nữa, muội cũng cảm thấy xứng đáng. Uyển Nhu. Tu Văn. Uyển Nhu. Trời ơi, muội không dám nhìn nữa. Phải rồi tiểu thư, không phải muội còn phải đi sắc thuốc sao? Hai người cẩn thận nha, đừng để lão gia và phu nhân nghi ngờ đó. Uyển Nhu. Tu Văn. Ta thật không tin tiểu tử đó có thể chữa khỏi bệnh của Lý tiểu thư. Trời ơi, nguy rồi. Nếu như hắn ta nhân cơ hội này làm ra chuyện đồi bại gia phong gì đó với tiểu thư, vậy chúng ta phải làm sao? Không được. Ta phải đi xem thử. Có tin vui. Có tin vui rồi. Có tin vui. Uyển Nhu cô nương quả thật uống thuốc xong khỏi bệnh rồi. Hả? Vậy Lão gia, phu nhân. Cha, mẹ, người xem, sức khỏe của con đã hồi phục nhiều rồi. Nhu Nhi, để mẹ xem thử. Quả thật đỡ hơn nhiều rồi sao? vậy Mẹ, con xin lỗi, con làm mẹ lo lắng rồi. Không sao là tốt. Không sao là tốt rồi. Lý lão gia, Tiểu Điệt đã chữa khỏi bệnh cho Lý tiểu thư. Vậy Lý lão gia cũng nên làm như đúng hẹn, gả tiểu thư cho Tiểu Điệt rồi chứ. Đa tạ nhạc phụ đại nhân. Đa tạ nhạc phụ đại nhân. Lý đại nhân, bổn phụ cáo từ. Nhạc phụ, nhạc mẫu đại nhân, gọi tiểu tế tới, có việc gì căn dặn? Tính thử ngày tháng, cậu cũng nên chuẩn bị hành trang lên kinh ứng thí rồi. Giờ cách kỳ thi còn 3 tháng. Từ đây lên kinh chỉ cần 10 mấy ngày. Tu Văn đang nghĩ nỗ lực thêm 2 tháng nữa, sau đó khởi hành vào kinh cũng không muộn. Kế hoạch tuy tốt, nhưng lỡ có gì trở tay không kịp. Ý lão phu là hy vọng cậu sớm ngày lên kinh, thích ứng hoàn cảnh, chuẩn bị sớm một chút. Vậy Chúng tôi nói vậy cũng muốn tốt cho cậu. Nếu như chúng tôi đã hứa gả Nhu Nhi cho cậu, tất nhiên là hy vọng cậu có thể đỗ đạt trạng nguyên, vinh quang đường hoàng áo gấm về làng, không thể có chút sai sót nào được. dạ, vậy tiểu tế lập tức chuẩn bị khởi hành. Đây là 100 lượng bạc, là lộ phí cho cậu vào kinh. Cậu thu dọn hành trang, chuẩn bị lên đường đi. 100 lượng. Một mình tiểu tế lên kinh e là không cần nhiều như vậy. Cầm đi đi.
Lỡ như trên đường cần dùng gấp, cũng có thể ứng phó được. Vị tiểu tế từ chối là bất kính. Đa tạ nhạc phụ, nhạc mẫu đại nhân. Vị tiểu tế xin phép cáo lui. Phim Tiểu được dịch tử và ngốc. lồng tiếng tại phim Ngươi TV. tưởng ta cho ngươi 100 lượng bạc thật sao? Mơ đi. Tiền đó đều là quan ngân. Chỉ cần nhà ngươi dám cầm đi xài thì ngươi sẽ chết chắc. Ta không tin. Ta không tin phu nhân nhà cô lại hại ta. Trác công tử, lẽ nào tới bây giờ huynh vẫn không hiểu? Lão gia phu nhân nhà ta dù có chết cũng không chịu gả tiểu thư cho huynh sao? Tại sao? Lẽ nào chỉ vì ta nghèo, họ không muốn chấp nhận một tử tế nghèo như ta à? Tại sao vậy? Tại sao họ có thành kiến với gia thế tới mức như vậy chứ? Trác công tử, huynh đừng buồn nữa. Tuy lão gia phu nhân nhà ta đối với huynh như vậy, nhưng mà tiểu thư nhà ta đối với huynh là một lòng chung thủy. Vậy nên tiểu thư nhà ta kêu ta tới nói với huynh, canh 4 đêm nay tới phòng của cô ấy gặp mặt. Ta sao có thể vào khuê phòng của tiểu thư được? Như vậy là tổn hại danh dự của tiểu thư. Tiểu thư nhà ta không sợ, huynh còn sợ cái gì chứ? Nhưng mà ta làm sao vào trong được? Canh 4 đêm nay ta ở cửa sau đợi huynh. Chúng ta vỗ tay 3 tiếng để ra hiệu. Trời ơi, vào đi. Lão gia phu nhân không Sao xong vậy? rồi, Sao không vậy? xong Có rồi. chuyện gì? Bà xem. Hả? Tiểu thư đã. Phu nhân. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Ra. Ra. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu à. Nguyễn Nhu. Nguyễn Nhu. Tránh đường, tránh đường. Không được. Ta phải đi ngay. Nếu không thì chúng sẽ tới đây để bắt ta. Mở lên, mở Mọi lên. người tránh ra. Nhanh lên, nhanh lên. Nhanh lên. Đi ra. Bỏ lên, chính là chỗ này, mau. Dạ. Bao giờ bắt người. Ở đây. Bỏ lên. Dạ. Ta bị quan Muốn mà. trốn hả? Bỏ dẫn đi. Ta bị quan đó. Đi. Ta bị quan. Đi. Ta bị quan Đi. thật mà. Quan. Ta bị Đi. quan. Dịch trạm Tầm Châu. Hạ quan bái kiến Bao đại nhân. Chu đại nhân miễn lễ. Chu đại nhân tới đây có việc gì chỉ dạy? Không dám. Hạ quan tới đây là muốn báo cáo với Bao đại nhân. Trong phủ Lý Thượng Thư đại nhân, sáng sớm hôm nay xảy ra vụ án mạng. Vậy người chết là ai? Thiên kim của Lý Thượng Thư đại nhân, Lý Uyển Nhu tiểu thư. Cái gì? Lý tiểu thư chết rồi? Tra ra nguyên nhân chưa? Căn cứ những gì hạ quan điều tra, tối qua Lý tiểu thư đã bị người khác giết hại, mà hung thủ cũng đã bị bắt về rồi. Hung thủ là ai? Trác Tu Văn. Không. Không thể nào. Trác Tu Văn không thể là hung thủ giết người. Nhân chứng vật chứng có đủ, mà Trác Tu Văn quả thực rất đáng nghi. Nhưng hạ quan và Trác Tu Văn từng có hiềm khích. Để tránh bị nghi ngờ không đáng, hạ quan đặc biệt mời Bao đại nhân thăng đường tra án. Chu đại nhân thân là quan phủ mẫu địa phương. Vụ này bổn phủ cũng không tuyên bố tiếp nhận. Đúng ra nên để chu đại nhân tra hỏi. Hay vậy đi, bổn phủ mời Công Tôn tiên sinh tham dự nghe hỏi. Chu đại nhân xử lý đúng luật, xử người đúng tội.
Dạ. Phủ Tầm Châu. Điều dân Trác Tu Văn to gan. Vụ án người mưu hại Lý Quyển Nhu thiên kim của Lý Thượng Thư đại nhân, nhân chứng vật chứng đầy đủ. Nói, người mưu hại tiểu thư Lý gia ra sao? Ta không có, ta không hại cô ấy, ta không có mà. Người còn cứng miệng. Người dám nói tối hôm qua người không tới Lý phủ, không vào khuê phòng của Lý tiểu thư không? Ta không có. Người đâu? Dẫn Lý Nghĩa quản gia Lý phủ vào. Rõ. Tiểu nhân Lý Nghĩa bái kiến tri phủ đại nhân. Lý quản gia miễn lễ, đứng lên trả lời. Tạ ơn tri phủ đại nhân. Bổn phủ hỏi người, trong ngày tiểu thư nhà ngươi bị hại, có thấy kẻ nào đáng nghi ra vào phủ hay không? Có. Là ai hả? Hắn chính là tên thư sinh nghèo này, Trác Tu Văn. Ngươi gặp được hắn ở chỗ nào hả? Ở cửa sau viện. Lúc ngươi nhìn thấy hắn là vào khoảng thời gian nào? Canh 4 qua được một lúc. Ngươi có phải sau canh 4 đã phát hiện tiểu thư nhà ngươi bị giết hại không? Đúng vậy. Xin tri phủ đại nhân làm chủ cho tiểu thư nhà chúng tôi. Rất tốt. Lý quản gia, người lui xuống đi. Đa tạ tri phủ đại nhân. Trác Tu Văn, bây giờ ngươi nói sao hả? Ta có đi Lý phủ thật, nhưng mà ta không vào khuê phòng của tiểu thư. Cũng không phải là buổi tối, là lúc ban ngày. Là Lý lão gia và phu nhân kêu ta tới mà. Hả? Họ kêu ngươi tới đó làm gì vậy? Họ đưa cho ta 100 lượng bạc, kêu ta lập tức lên kinh dự thi. Toàn lời dối trá. 100 lượng bạc này của ngươi đều là quan ngân. Lý Thượng Thư đại nhân nay đã về hưu, lấy đâu ra quan ngân đưa ngươi? Rõ ràng do ngươi trộm được. Không phải, ta không có trộm quan ngân. Số quan ngân này là Lý lão gia và phu nhân đưa ta mà. Vậy ý ngươi nói là Lý Thượng Thư đại nhân và phu nhân trộm quan ngân này? Vậy ta... Trác Tu Văn, người nói toàn lời dối trá, toàn là ngụy biện. Người nói tối hôm đó người không hề vào Lý phủ, không vào khuê phòng của tiểu thư Lý gia. Vậy đây là cái gì? Đây là ngọc bội của ta. Không sai. Sau khi Lý Thượng Thư đại nhân xác nhận đây chính là ngọc bội của ngươi, cũng chính là tín vật ngươi và Lý tiểu thư đính ước lúc nhỏ, miếng ngọc bội này rơi tại hiện trường án mạng, gần chân của nạn nhân. Bây giờ ngươi còn dám nói buổi tối hôm đó ngươi không tới Lý phủ, không hề vào phòng Lý tiểu thư. Ngươi còn gì để nói không? Đây chắc chắn là ngươi ôm lòng oán hận với Lý Thượng Thư và bổn phủ, cho nên tối hôm đó trước là lẻn vào quan phủ trộm quan ngân, sau đó lẻn vào khuê phòng Lý tiểu thư mưu đồ bất chính. Không may để Lý tiểu thư bắt gặp. Trong lúc ngươi hoảng loạn, ngươi lỡ tay đánh chết Lý tiểu thư, có phải hay không? Phim được dịch và lồng tiếng tại Phim TV. Bổn phủ hỏi ngươi, phải hay không phải? Mau thành thật khai ra. Không phải ta giết. Lúc ta vào trong phòng Quyển Nhu, cô ấy đã chết rồi. Cô ấy đã chết rồi. Buổi tối hôm đó, lúc ta đi vào phòng của Quyển Nhu, Mau vào trong đi. Ê, mau vào trong đi. Nè, vào đi mà. Quyển Nhu, sao muội không ra đây? Không phải muội hẹn với ta là có chuyện muốn nói sao? Quyển Nhu. Quyển Nhu. Là máu. Quyển Nhu đã... Nếu là như vậy, tại sao vừa rồi ngươi lại phủ nhận không vào phòng của tiểu thư? Một là ta sợ ngộ nhận ta là hung thủ, hai là ta lo lắng nói ra rồi sẽ ảnh hưởng tới danh dự của Quyển Nhu tiểu thư. Nói vậy là sao? Bởi vì
Nguyễn Nhu hẹn ta canh 4 tới phòng cô ấy gặp mặt. Im miệng. Tiểu thư Lý gia là khuê tú phú hộ hiểu biết lễ nghĩa, sao có thể đêm khuya hẹn gặp ngươi? Người trước là hại chết Lý tiểu thư, bây giờ lại hủy hoại danh tiếng cô ấy. Sao có thể bôi nhọ trong sạch của người chết? Người đâu? Có. Lôi nghi phạm ra đánh 20 gậy cho ta. Dạ. Có đã. Tri phủ đại nhân, ta nói câu nào cũng là thật. Nếu như đại nhân không tin, có thể tìm tỷ nữ bên cạnh Nguyễn Nhu, Yên Hồng tới đây đối chất. Người mở miệng nói không bằng không cớ, bổn phủ sao có thể tùy tiện tin người được? Chu đại nhân, học trò cho rằng mạng người quan trọng, cần phải tra rõ ràng đầu đuôi, tình tiết quá trình sự việc. Nếu như phạm nhân đã muốn gặp mặt đối chất, vậy thử xem cũng có sao đâu. Vậy bổn phủ sẽ làm như lời Công tôn tiên sinh nói, phái người tới Lý phủ tuyên Yên Hồng lên công đường làm chứng. Truyền. Bẩm đại nhân, đã dẫn Yên Hồng tỳ nữ bên cạnh Lý tiểu thư tới. Dân nữ Yên Hồng bái kiến đại nhân. Yên Hồng cô nương, đứng lên trả lời. Tạ ơn đại nhân. Yên Hồng cô nương, hôm đó có phải tiểu thư nhà cô không ngại phép tắc của khuê môn, kêu cô hẹn Trác Tu Văn canh 4 nửa đêm tới phòng riêng hẹn gặp mặt hay không? Chuyện này rốt cuộc là sao? Cô mau nói ra đi. Từ trước tới nay phu nhân không cầu xin ngươi điều gì cả. Lần này xem như ta cầu xin ngươi. Phu nhân, xin ngươi hiểu cho tâm trạng của người làm mẹ này. Danh tiếng của Nhu Nhi, danh dự của Lý gia đều nhờ vào ngươi hết. Yên Hồng, cô mau nói với họ đi, là tiểu thư kêu cô hẹn ta tới gặp mặt mà. Cô mau nói đi. không phải. Hả? Trác Tu Văn, bây giờ ngươi còn gì để nói không? Không phải như vậy. Yên Hồng nói dối, cô ấy nói dối, là cô ấy nói dối. Hỗn xược, điều dân to gan. Xem ra bổn phủ không dụng hình là không được. Người đâu? Có. Dụng hình. Dạ. Trác Tu Văn, ngươi khai hay là không khai? Ta không giết người. Kêu ta khai cái gì mới được? Quả như là cứng đầu. Mau ra sức. Bổn phủ khuyên ngươi mau thành thật khai ra, tránh phải chịu thêm nỗi đau xác thịt. Ta không giết Nguyễn Nhu. Ta không có giết Nguyễn Nhu. Đáng chết. Dụng hình nặng thêm cho ta. Khoan đã. Chu đại nhân, nghi phạm là một thư sinh yếu đuối, chỉ e không chịu nổi hình phạt. Huống chi hắn chưa chịu khai nhận, lỡ như bị thương mất mạng, chẳng phải Chu đại nhân càng thêm khó xử. Vậy Công tôn đại nhân có cao kiến gì? Theo học trò thấy, chỉ bằng tạm thời giam hắn vào trong lao. Chúng ta tới hiện trường tra rõ, tìm thêm chứng cứ trực tiếp khác chứng minh sự thật hắn phạm tội, cũng khiến cho nghi phạm tâm phục khẩu phục. Công tôn tiên sinh nói rất phải. Người đâu? Có. Đưa phạm nhân Trác Tu Văn tạm giam vào đại lao, chờ thẩm tra sau. Dạ. Khởi bẩm đại nhân, bên ngoài có một cô nương nói là muốn gặp Công tôn tiên sinh. Mau mời cô ấy vào. Dạ. Cô nương, mời vào. Công tôn tiên sinh. Yên Hồng cô nương, vị này chính là Bao đại nhân. Dân nữ Yên Hồng khấu kiến Bao đại nhân. Yên Hồng cô nương, cô đứng lên trả lời. Tạ ơn Bao đại nhân. Cô tới đây vì Trác công tử à? Sao đại nhân lại biết? Bao đại nhân đoán việc như thần. Có chuyện gì đại nhân không biết. Vì vậy ở trước mặt Bao đại nhân, tốt nhất phải nói sự thật. Bao đại nhân tha mạng, Bao đại nhân tha mạng. Được rồi, chỉ cần cô chịu nói sự thật, Bao đại nhân nhất định sẽ xử lý đúng theo luật. Xin Bao đại nhân giải oan giúp tiểu thư nhà dân nữ, giải oan giúp Trác công tử. Tiểu thư nhà cô chẳng phải bị Trác Tu Văn đó hại chết sao? Tại sao cô phải kêu quan giúp cho hắn?
Yên Hồng dám dùng tính mạng ra để thề tiểu thư nhà dân nữ tuyệt đối không phải bị Trác công tử giết hại. Ồ, không lẽ cô và Trác Tu Văn đó còn có tư tình? Nếu không, tại sao cô phải dùng tính mạng bảo đảm cho hắn? Yên Hồng xin thề, giữa Yên Hồng và Trác công tử tuyệt đối không có tình riêng. Chỉ là Yên Hồng không muốn thấy tiểu thư chết không nhắm mắt. Trác công tử hàm quan chịu tội, cho nên mới tới đây kêu quan cho họ. Nếu đã như vậy, rốt cuộc có quan tình gì, cô mau nói ra. Dạ, có điều chuyện này liên quan tới danh tiếng của tiểu thư nhà dân nữ, nên xin bao đại nhân và hai vị hứa với dân nữ tuyệt đối không nói ra ngoài. Như vậy Yên Hồng mới dám nói. Cô yên tâm, bổn phủ hứa với cô là được. Đa tạ bao đại nhân. Cô cứ nói rõ tình hình đầu đuôi đi. Dạ, thật ra buổi tối hôm đó đúng là tiểu thư nhà dân nữ đã hẹn gặp Trác công tử ở trong phòng. Nói tới nói lui đều tại lão gia và phu nhân nhà dân nữ. Không ngờ họ muốn dùng oan ngân gạt Trác công tử lên kinh ứng thí. Quan ngân à? Lý thượng thư nếu đã về hưu, vậy lấy đâu ra quan ngân đó? Chuyện này dân nữ không rõ. Tiểu thư nhà dân nữ vì lo lắng Trác công tử sai làm oan ngân sẽ bị quan phủ truy bắt, cho nên mới chuẩn bị riêng trang sức châu báu muốn tặng cho Trác công tử để huynh ấy bình an đi thi. Khoan đã, Yên Hồng cô nương, cô nói tiểu thư nhà cô đã chuẩn bị riêng một ít trang sức châu báu muốn tặng cho Trác công tử. Dạ đúng, đây còn là do dân nữ góp ý nữa. Nhưng mà trên người Trác công tử ngoài quan ngân ra không hề thấy số trang sức châu báu đó. Lẽ nào để trong phòng tiểu thư, vẫn chưa kịp lấy đi? Không thể nào. Tối hôm đó lúc dân nữ phát hiện tiểu thư bị hại, trong phòng một đống hỗn loạn, cả ghế đổ cũng bị đập nát, túi trang sức châu báu đó cũng biến mất tiêu luôn. Đại nhân, hôm đó học trò và Chu đại nhân có đi Lý phủ trà xét, trong phòng đã được thu dọn gọn gàng. Có điều học trò đã phát hiện ra một món đồ này. Ồ, Yên Hồng cô nương, cô nhìn kỹ thử xem có nhận ra thứ này hay không. À, nhận ra. Đây là mảnh vỡ hoa văn ở trong phòng tiểu thư nhà dân nữ. Mỗi nhà dân nữ đều phải lau chùi nó. Đại nhân, nếu như Yên Hồng cô nương nói là thật, vậy thì hiện trường chắc chắn đã xảy ra một vụ ẩu đả kịch liệt. Đại nhân, Trác Tu Văn đó chỉ là một thư sinh, sức trói gà không chặt, cùng với Lý tiểu thư còn tâm đầu ý hợp, tại sao có thể ẩu đả tới mức này? Có thể hung thủ đó chắc chắn có võ công, nếu không sao có thể đánh nát cả ghế ngồi, vẫn không bị người trong Lý phủ phát hiện. Yên Hồng cô nương, sau khi xảy ra án mạng, trong phủ có bị trộm không? Dạ không có. Về phòng tiểu thư thì sao? Dân nữ đã kiểm tra hết rồi. Ngoài túi trang sức châu báu đó ra thì những thứ khác đều vẫn còn y nguyên. À, lẽ nào là trộm hả? Đêm đó chắc chắn là có trộm vào nhà, nhưng bị tiểu thư phát hiện, vì vậy xảy ra ẩu đả. Tiểu thư chẳng may bị đánh chết. Tên trộm thấy gây họa lớn, trong lúc hoảng loạn cầm theo trang sức châu báu, mau chóng trốn khỏi đó. Cho nên hung thủ giết hại tiểu thư nhà dân nữ có thể không phải Trác công tử mà là tên trộm. Vậy Trác công tử có thể vô tội được thả chứ? Vẫn chưa được. Tại sao vậy? Hiện tại chúng ta không có manh mối gì về hung thủ. Chỉ khi chúng ta khiến hắn lầm tưởng đã thoát tội mới có thể khiến hắn lơ là cảnh giác. Triển hộ vệ, Đại nhân, ngươi lập tức đi tra xét gần Lý phủ, xem thử ngày xảy ra vụ án có kẻ khả nghi nào khác xuất hiện hay không, hoặc là có người nào thấy kẻ khả nghi xuất hiện gần đó không. Một khi tra ra mau về bẩm báo. Dạ, đại nhân. Tiệm Trương Gỗ. Cho qua, làm ơn cho qua nghe. Mua đi. Cho. Đồ đẹp đây. Cho. Xảy ra chuyện rồi. Ông xỉu rồi kìa. Xỉu rồi. Bây giờ phải làm sao đây? Quỳ xuống. Công tôn tiên sinh đâu? Công tôn không ở bên cạnh nghe án. Ngươi lo lắng bổn phủ sẽ xử bất công cho ngươi hay sao? Ta... Trác Tu Văn, vụ án ngươi giết hại thiên kim Lý thượng thư, ngươi khai hay không khai? Chuyện mà ta không hề làm. Ông muốn ta khai cái gì đây?
hay cho điêu dân cứng miệng. Người chê chịu hình chưa đủ có phải không đây? Ngươi là cẩu quan, tham quan vô dụng. Ngoài việc dùng hình tra khảo, còn biết cái gì nữa? Ngươi còn biết định bợ, cấu kết quyền quý, tham của hối lộ. Ngươi không xứng đáng làm quan phụ mẫu của dân. Ngươi với Lý gia thông đồng với nhau hại ta. Rốt cuộc Lý gia cho ngươi bao nhiêu bạc chứ? To gan. Người đâu? Có. Lôi hắn ta xuống dưới, đánh 100 gậy cho ta. Dạ. Các người đánh đi, đánh chết ta đi. Vậy càng tốt. Đây là lúc tốt nhất để ngươi lấy công trả thù tư. Dù ngươi đánh chết ta, ta cũng sẽ không khai đâu. Được, ta tác thành cho ngươi. Các người muốn làm gì? Các người muốn làm gì? Cho ngươi lăn tay. Buông ta ra, buông ta ra. Ta không muốn. Không, ấn vô. Không mà. Chu cô, tên cẩu quan nhà ngươi. Tên cẩu quan nhà ngươi. Dưới đường nghe phán, phạm nhân Trác Tu Văn tham tiền hại mạng, giết hại Lý Quyển Nhu tiểu thư, chứng cứ rõ ràng. Bổn phủ xử hắn tử hình, chém sau vụ thu. Chu cô, ngươi tham của hối lộ, phán xử bất công. Ngươi không chết yên đâu. Có chết cũng là ngươi chết trước. Lội xuống dưới. Dạ. Cẩu quan, ngươi là cẩu quan. Ngươi chết không được yên đâu. Dịch trạm Tầm Châu. Đại nhân, Công Tôn tiên sinh không sao chứ? Không sao, không sao. Chỉ hơi hoảng hốt, bị thương nhẹ thôi. Triển hộ vệ có nói chuyện Công Tôn tiên sinh bị thương với Chu đại nhân chưa? Hồi đại nhân, thuộc hạ đã nói với Chu đại nhân rồi. Lúc đó ông ấy vừa xét xử xong vụ án. Hả? Xét xử nhanh vậy sao? Ông ấy nói sao? Ông ấy nói Trác Tu Văn đã nhận tội khai hết rồi. Cái gì? Đã khai nhận lăn tay rồi? Vậy chuyện này sao có thể? Ta muốn gặp Bao đại nhân. Ta muốn gặp Bao đại nhân. Nè, không được vào trong. Bao đại nhân. Không được. Bao đại nhân Để cô ấy vào. Bao đại nhân, các người gạt ta. Các người đó có thể giúp Trác công tử Kiều Hoàng mà. Nhưng giờ huynh ấy lại bị xử tử hình, sau mùa thu sẽ bị xử chém. Các người Quan Thành Liêm gì, Bao Thanh Thiên gì chứ, các người đều cùng một ruột thôi. Yên Hồng cô nương, chuyện này không liên quan đến đại nhân và Công Tôn tiên sinh. Công Tôn tiên sinh gặp tai nạn ở trên đường, không có cách nào đi nghe án. Vì vậy chuyện này họ cũng vừa mới biết thôi. Sao trùng hợp vậy? Ông sớm không bị thương, muộn không bị thương, mà lại cứ phải bị thương cả lúc Trác công tử bị xử án. Ta mặc kệ. Các người đã nói là sẽ giúp ta. Trác công tử không thể xảy ra chuyện gì được. Nếu không thì ta làm sao ăn nói với tiểu thư nhà ta. Công Tôn tiên sinh định đi đâu? Đại nhân, học trò muốn vào trong lao tìm Trác Tu Văn hỏi cho rõ ràng. Ta cũng đi. Công Tôn tiên sinh phải gạt tình riêng sang một bên, không bắt lầm bỏ sót. Học trò hiểu rõ. Hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân, hoàng quá đại nhân. Trác công tử, Công Tôn tiên sinh tới thăm huynh nè. Yên Hồng cô nương, Công Tôn tiên sinh. Sao cậu lại nhận tội lăn tay? Lẽ nào cậu là hung thủ giết người thật? Học trò không hề lăn tay. Là tên cẩu quan Chu Côn đó kéo tay của học trò, lăn tay nhận tội. Cái gì? Chu đại nhân còn dám làm chuyện càng quấy vậy sao? Từ lâu học trò đã biết Chu Côn lấy công báo thù riêng. Học trò chết không đáng tiếc. Học trò vốn đã muốn đi theo Uyển Nhu cô nương, cùng đi xuống suối vàng. Nhưng mà học trò không muốn phải gánh tội danh kẻ giết người, làm nhục thanh danh của cha mình. Học trò càng không nhẫn tâm bỏ lại mẹ già. Tội nghiệp mẹ, tới bây giờ vẫn không biết con trai của mình gặp phải chuyện gì. Học trò càng không nhẫn tâm để Uyển Nhu chết không minh bạch như vậy. Chết không được nhắm mắt. Cậu yên tâm đi, ta nhất định sẽ báo lại chuyện này cho Bao đại nhân rõ, trả lại trong sạch cho cậu. Ông nói là Trác Tu Văn đó bị Chu đại nhân ép buộc lăn tay à? Đại nhân, Trác Tu Văn đó quả thực đã nói như vậy. Tại sao Chu Côn phải làm vậy? Ông ta làm vậy chắc là vì Trác Tu Văn
từng ở trước mặt đại nhân kiện cáo ông ta nên oán hận trả thù. Đại nhân, ngài phải điều tra rõ ràng, lật lại bản án xét xử Trác Tu Văn. Có điều, nếu như Chu Côn đã dám làm càng như vậy, có thể thấy đã nắm chắc phần thắng. Rất khó tìm ra chứng cứ ông ta ép buộc lăn tay. Vụ này đã có nhân chứng vật chứng, cộng thêm là phạm nhân đã lăn tay rồi. Về mặt phán xử, không hề có sai sót. Bổn phủ e là khó lòng lật lại bản án. Vậy lẽ nào chỉ có thể dương mắt nhìn Trác Tu Văn phải chịu tội oan sao? Bổn phủ từng nói, chỉ khi bắt được hung thủ thật sự mới có thể giúp cho Trác công tử thoát tội. Vậy chỉ có thể mong Triển hộ vệ có thể sớm ngày tìm ra manh mối, truy bắt hung thủ. Dịch trạm Tầm Châu. Triển hộ vệ có tra ra manh mối gì không? Bẩm đại nhân, thuộc hạ đã tra hỏi nhà dân ở xung quanh Lý Phủ. Vào đêm Lý Phủ xảy ra án mạng, không có nhà nào xảy ra trộm cướp. Ồ, nếu nói như vậy, vụ án mạng này không liên quan tới trộm cướp rồi. Không giết vì tiền, cũng không giết vì tình, lẽ nào vì trả thù? Nhưng mà Lý tiểu thư là khuê tú nhà phú hộ, không lý nào lại có thù với ai. Lẽ nào là do Lý thượng thư Lý đại nhân? Không, ta đã hỏi người dân ở gần đó. 2 năm trước Lý thượng thư mới cáo lão về quê, thường xuyên qua lại chỉ có Chu đại nhân. Ngoài Trác Tu Văn ra, chưa từng có tranh chấp gì với bất cứ ai. Nếu nói như vậy, manh mối này chẳng phải lại gián đoạn. Công tôn tiên sinh, ông nói lúc Trác Tu Văn đó bị bắt, trên người có đem 100 lượng quan ngân à? Đúng vậy. Trác Tu Văn và Yên Hồng đều nói quan ngân đó là phu phụ Lý thượng thư tặng cho. Lý thượng thư đã về hưu từ lâu, trong nhà lấy đâu ra quan ngân? Số quan ngân đó chắc chắn là Chu đại nhân mượn tay của phu phụ Lý thượng thư du quan giá họa cho Trác Tu Văn. Vậy thì tại sao bọn họ lại phải du quan giao họa? Chỉ cần Trác Tu Văn đó bị bắt giam, hai nhà Chu Lý có thể liên hôn. Không sai. Nhưng mà nay tiểu thư Lý gia đã chết, hai nhà Chu Lý không thể liên hôn. Chu đại nhân tại sao vẫn còn căm hận Trác Tu Văn, quyết phải ép cậu ta vào chỗ chết? Ý của đại nhân là... Bổn phụ chỉ cảm thấy hành vi của Chu đại nhân đó có hơi trái với lẽ thường. Hơn nữa, hôm đó Công tôn tiên sinh trên đường đi nghe án xảy ra tai nạn, dường như Chu đại nhân đã biết trước. Lúc Triển hộ vệ chưa tới nơi báo rõ tình hình, đã phán xử Trác Tu Văn tội chết. Làm vậy có vẻ là phán xử quá nóng vội rồi. Đại nhân, lẽ nào Công tôn tiên sinh bị thương là có kẻ âm mưu từ trước? Có khả năng này. Dương Triều Mã Hán, Có. hai người mau đi điều tra xe ngựa hôm chở Công tôn tiên sinh có gì khác lạ không, rồi về bẩm báo. Dạ. Khởi bẩm đại nhân, chúng tôi đã tìm ra xe ngựa hôm đó chở Công tôn tiên sinh rồi. Có phát hiện gì không? Dạ có. Trên nách xe ngựa đó có vết cưa. E là con người đã giở trò từ trước rồi. Hả? Chiếc xe ngựa đó là Chu đại nhân phái tới. Lẽ nào là ông ta cố ý muốn ngăn cản học trò đi nghe tra án? Quả thật có khả năng này. Chu Côn đó tốn công ngăn cản Công tôn tiên sinh như vậy, tìm đủ cách ép Trác Tu Văn vào chỗ chết. Xem ra không chỉ đơn giản ôm hận muốn trả thù không thôi. Không sai. Lẽ nào giữa Chu đại nhân và Trác Tu Văn còn có thù hận bí mật gì khác nữa? Không, e là liên quan tới án mạng của Lý tiểu thư đó. Xem ra bổn phủ cần thiết cho truyền gọi Chu đại nhân tới hỏi chuyện. Dương Triều Mã Hán, Có. truyền Chu đại nhân tới dịch trạm, cứ nói bổn phủ có việc gấp cần bàn. Dạ. Lần này bổn phủ mời Chu đại nhân tới là về chuyện án mạng của Lý Quyển Nhu. Trác Tu Văn hung thủ vụ án mạng Lý Quyển Nhu đó đã khai nhận tất cả rồi. Không biết đại nhân còn có nghi vấn gì? Chu đại nhân, theo như Trác Tu Văn nói, hắn không hề tự nguyện khai nhận, mà là Chu đại nhân ép buộc lăn tay. Đó là lời xảo biện. Công tôn tiên sinh, không lẽ ông tình nguyện tin lời điêu dân đó nói,
mà không tin tưởng phán xử của bổn quan sao? Vậy Chu đại nhân, vào ngày phán quyết vụ này, Công Tôn tiên sinh trên đường tới công đường nghe tra án đã xảy ra tai nạn. Vậy Chu đại nhân có biết chuyện này hay không? Hạ quan có biết. Làm sao biết được? Là Triển hộ vệ tới báo cho hạ quan biết. Ồ, nhưng mà theo như Triển hộ vệ nói, lúc cậu ấy tới phủ nha, Chu đại nhân đã phán xử xong rồi. Sao Chu đại nhân không đợi Công Tôn tiên sinh tới nơi đã vội vàng phán xử như vậy? Phim được dịch và lồng Bao đại tiếng nhân, tại Phim TV. hạ quan việc công bận rộn, vụ án cần phải tra xử, đâu chỉ có mình vụ án của Lý Quyển Nhu. Huống hồ hôm đó Công Tôn tiên sinh quá giờ chưa tới, vì vậy hạ quan chỉ có thể tra xử trước. Hơn nữa vụ này có nhân chứng vật chứng, lại có lời khai phạm nhân, tội chứng rành rành. Vì vậy hạ quan không đợi Công Tôn tiên sinh tới đã phán xử trước rồi. Không biết có chỗ nào không thỏa đáng, mong Bao đại nhân chỉ rõ ra. Vậy Chu đại nhân có biết Công Tôn tiên sinh sở dĩ gặp tai nạn trên đường tới đó, đó là bởi vì có kẻ trước đó giở trò với chiếc xe ngựa hay không? Hạ quan không biết. Chuyện này rõ ràng có kẻ không muốn để Công Tôn tiên sinh tới công đường nghe tra án. Kẻ này lòng dạ khó lường, e là có liên quan hung thủ vụ này. Vậy Chu đại nhân, bổn phủ biết Chu đại nhân bận rất nhiều việc, nhưng mà nếu chúng ta là quan trong triều, tra án nên công bằng hợp lý, không bắt làm bỏ sót. Vụ này tuy đã phán định, nhưng trong đó còn nhiều nghi vấn. Bổn phủ hy vọng xử lại vụ này. xử lại? Nếu như Chu đại nhân bận quá nhiều việc không rảnh xử lý, bổn phủ làm thay cũng được. Không, chuyện này sao dám làm phiền Bao đại nhân chứ. Hạ quan sẽ làm như Bao đại nhân nói, xét xử lại vụ án này. Khởi bẩm đại nhân, phát hiện một thi thể nữ ở giếng khô ngoại thành. Hả? Hai người nói Phương Đại Hữu đó có thói quen dùng ngũ thạch tán à? Đúng vậy đại nhân. Thuộc hạ từng tới chỗ của Phương Đại Hữu, tận mắt nhìn thấy Phương Đại Hữu có cầm hộp thuốc đựng ngũ thạch tán. học trò cũng từng nghe thấy hắn đang ở trong phòng lớn tiếng gào thét. Khi đó chắc chắn vì hắn đã dùng ngũ thạch tán mới như vậy. Cho dù là vậy, cũng chỉ có thể chứng minh là Phương Đại Hữu có thói quen dùng ngũ thạch tán, nhưng không thể suy đoán thi thể nữ đó là Phương Đại Hữu giết hại. Triển hộ vậy, ngươi còn nói là hung thủ đó còn là người biết dùng tỏa hầu công. Đúng vậy đại nhân. Thuộc hạ cũng từng thăm dò Phương Đại Hữu, nhưng mà chưa thể thử được hắn có biết tỏa hầu công hay không. Vì người nữ đó lúc còn sống có bị làm nhục không? Đại nhân, Ngọ Tác đã tra rõ, không hề bị làm nhục. Chỉ có điều phần đầu và phần tay của nạn nhân có nhiều chỗ bầm tím. Hơn nữa quần áo bị người ta xé rách, chứng tỏ lúc sống xảy ra giằng co kịch liệt với hung thủ. Đại nhân, hung thủ thật sự giết Lý Quyển Nhu, cũng biết võ công. Hai vụ án này có khi nào liên quan đến nhau không? Công Tôn tiên sinh, Lý Quyển Nhu đó chết là vì nguyên nhân gì? Đại nhân, Lý Quyển Nhu tuy là sao óc tiếp đất, mất máu rất nhiều, nhưng nguyên nhân chết thật sự là tắc thở mà chết. Cái gì? Cô ấy cũng tắc thở mà chết? Lẽ nào Lý cô nương đó cũng chết vì tỏa hầu công? Và lồng tiếng tại Phim TV. Khai quan kiểm tra sẽ rõ thực hư. Chỉ có điều thượng thư đại nhân sẽ không đồng ý. Để tra rõ chân tướng, xem ra bổn phủ đành phải đích thân đi một chuyến. Triển hộ vệ, Có thuộc hạ. ngươi mau đi tra rõ trên giang hồ có những ai biết dùng tỏa hầu công, đồng thời tra rõ lúc có án mạng họ đang ở nơi nào. Dạ đại nhân. Công Tôn tiên sinh, ông có chú ý tới ở Lý gia Yên Hồng cô nương không hề xuất hiện? Đúng vậy. Học trò có hỏi Lý quản gia, Yên Hồng cô nương đã bị đưa tới chỗ Phương Đại Hữu, mà Phương Đại Hữu cũng đã thành nghĩa tử của thượng thư đại nhân. Ồ,
Khởi bẩm đại nhân, chu đại nhân cầu kiến. Mời vào. Dạ, mời chu đại nhân. Khởi bẩm Bao đại nhân, hạ quan phái người tìm kiếm thiếu nữ mất tích trong châu, nhưng mà cho tới lúc này vẫn không tìm ra. Mong là chu đại nhân tiếp tục tra xét. Hạ quan tuân lệnh. Phải rồi chu đại nhân. Sức khỏe của Phương công tử đỡ chút nào chưa? Đã đỡ hơn rồi, nhưng vẫn cần tịnh dưỡng thêm. Đa tạ Công tôn tiên sinh quan tâm. Chu đại nhân, không phải là Phương công tử mắc chứng bệnh gì à? Chỉ là bệnh đau dạ dày. Mỗi lần phát bệnh sẽ đau đớn khó chịu, nên mới khiến nó lớn tiếng kêu gào. Lần trước đã dọa Bao công tử, mong Bao đại nhân lượng thứ. Quá lời rồi. Nghe nói có một loại thuốc tê tên ngũ thạch tán có thể giảm đau, dùng hiệu quả ngay. Không biết Phương công tử đã dùng chưa? Ngũ thạch tán tuy giảm đau ngay, nhưng sau khi dùng sẽ khiến cho thần trí mơ hồ, thậm chí gây nghiện. Bổn quan không để Tiểu Điệt sử dụng nó đâu. Vậy sao? Phải rồi, chu đại nhân. Vụ án Lý Quyện Nhu dự tính khi nào thăng đường xử lại? Là ngày mai. Hạ quan đang muốn mời Bao đại nhân ngày mai tới nghe án. Về đi. Lần này bổn phủ vẫn mời Công tôn tiên sinh tới nghe tra án. Chu đại nhân, lần này phải thận trọng tra rõ tất cả nhân chứng vật chứng, không bắt làm bỏ sót. Nếu không, bổn phủ quyết không tha thứ. Dạ. Cái gì? Tối qua Trác Tu Văn sợ tội vượt ngục trốn rồi. Đều do hạ quan quản thúc không nghiêm, mới để đồng bọn của Trác Tu Văn phóng hỏa đốt đại lao, cứu Trác Tu Văn ra. Đồng bọn đó là ai, có manh mối không? Chính là tỳ nữ bên cạnh tiểu thư Lý gia, Yên Hồng. Yên Hồng? Đúng vậy. Thiết nghĩ Yên Hồng và Trác Tu Văn có tư tình từ lâu, đồng thời là hung thủ cùng mưu hại Lý Quyển Nhu. Bây giờ Yên Hồng biết rõ không thể trốn được luật pháp trừng trị, nên mới phóng hỏa đốt đại lao, cứu Trác Tu Văn ra. Bao đại nhân, vậy có thể thấy hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu tiểu thư chắc chắn là hai người họ. Hạ quan lập tức hạ lệnh bắt hai người đó ra quy án. Cũng chỉ có bắt được hai người đó về mới có thể tra hỏi ra chân tướng. Chu đại nhân, chuyện này giao cho ông đi làm. Dạ, hạ quan cáo lui. Nếu Trác Tu Văn vô tội, tại sao có thể sợ tội bỏ trốn? Còn Yên Hồng sao lại dẫn cậu ấy vượt ngục? Rõ ràng sắp xử lại trả trong sạch cho cậu ấy lại bỏ trốn lúc này, thật khiến người ta lo lắng. Xem ra chuyện này còn nhiều khúc mắc. Có lẽ hai người họ có lý do buộc phải bỏ trốn. Ý của đại nhân là... Tóm lại, vẫn phải tìm ra hai người họ mới có thể hỏi rõ sự tình. Trương Long, Triệu Hổ. Có. Hai người đi tra rõ tung tích của Trác Tu Văn và Yên Hồng. Nếu như tìm ra lập tức dẫn về, đồng thời đảm bảo an toàn cho hai người họ, có biết chưa? Dạ. Đại nhân, Công tôn tiên sinh, bên ngoài có hai bà cháu, họ tự nhận là mẹ và cháu trai ông. Nó muốn gặp ông. Là hai người muốn tìm Công tôn tiên sinh ta sao? Công tôn tiên sinh, chúng tôi... Hai người. Công tôn thúc thúc, bà nội nói đã lâu không gặp được thúc, rất mong nhớ nên mới đặc biệt kêu con dẫn bà tới gặp thúc đó. Đúng đó. Đúng đó mẹ, đã lâu không gặp rồi. Mẹ, con rất nhớ mẹ. Ngoan. Mẹ, để con xem. Con trai ngoan, mẹ nhớ con. Dạ đúng Mau đó. dẫn mẹ vào trong đi, để mẹ từ từ nhìn ngắm nói chuyện với con. Chúng ta mau vào đi, mau vào trong đi. Mẹ Đi thôi. Cẩn thận mẹ đó. đi cẩn thận nha. Bên này. Mẹ vẫn còn khỏe mạnh lắm. Ở bên nào vậy? Bên này, bên này. Dạ
Dân nữ Yên Hồng. Học trò Trác Tu Văn. Khấu kiến Bao đại nhân. Xin Bao đại nhân giải quan giúp chúng tôi. Trác Tu Văn, Yên Hồng, hai người tìm đủ cách vượt ngục, sợ tội bỏ trốn, còn dám tới đây kêu quan à? Chúng tôi không phải sợ tội bỏ trốn, mà là buộc phải bỏ trốn. Ồ, có chuyện này à? Cô nói rõ ràng ra xem, không được có nửa lời dối trá. Dạ. Dân nữ không dám lừa dối Bao đại nhân. Dân nữ ở Vương gia đã nghe lén được là Vương công tử và Chu đại nhân bọn họ muốn phóng hỏa thiêu chết Trác công tử. Dân nữ không còn cách nào khác, mới to gan xông vào đại lao, muốn đưa Trác công tử đi trốn. Đại nhân, lúc đó trong lao khói đen mù mịt, lửa lớn lan nhanh. Đi cũng chết, không đi cũng chết. Học trò vì muốn giữ lại mạng, nói rõ quan tình với Bao đại nhân, nên buộc phải trốn ra ngoài. Chuyện các ngươi nói đều là sự thật. Học trò nguyện dùng danh tiếng tiên phụ ra thề. Lời học trò nói quyết không nửa lời dối trá. Dân nữ nguyện dùng tính mạng ra thề. Chuyện dân nữ nói hoàn toàn là sự thật. Các ngươi có dám gặp mặt đối chất với Chu Côn không? Học trò đang muốn gặp hắn đối chất rõ. Hỏi hắn tại sao bức hai học trò. Dạ đúng. Dân nữ cũng muốn hỏi rõ ràng bọn họ, muốn bọn họ trả trống sạch cho dân nữ. Được, tạm thời hai người các ngươi lui xuống. Sáng sớm ngày mai, bổn phủ sẽ truyền Chu Côn tới đây để các ngươi gặp mặt đối chất. Nếu như mọi việc mà Chu Côn làm đúng như lời hai người nói, bổn phủ quyết không tha thứ. Đa tạ Bao đại nhân. Hai người về phòng nghỉ ngơi trước đi. Đa tạ công tôn tiên sinh. Đại nhân, theo học trò suy đoán, Chu đại nhân và Phương đại hữu đó sở dĩ muốn ép Trác Tu Văn vào chỗ chết, rất có thể là bởi vì Phương đại hữu kia mới là hung thủ thực sự giết hại Lý Quyển Nhu. Rất có khả năng này. Nhưng mà trả án cần phải có bằng chứng xác thực. Hiện tại chúng ta chỉ có thể chứng minh hung thủ biết dùng tỏa hầu công, nhưng mà không thể chứng minh đó là Phương đại hữu. Chỉ có thể đợi Triển hộ vệ điều tra trở về mới có thể định luận. Đại nhân, Triển hộ vệ vất vả rồi, có thu hoạch không? Khởi bẩm đại nhân, thuộc hạ sau nhiều ngày tra hỏi, hiện tại trên giang hồ chỉ còn lại 3 người biết dùng tỏa hầu công. Nhưng mà lúc Lý Quyển Nhu bị giết hại, 3 người này đều có nhân chứng, có thể chứng minh họ không ở trong phủ Tầm Châu. Vì vậy hung thủ có lẽ không phải 3 người này. Họ có truyền nhân không? Chuyện này thuộc hạ cũng hỏi rồi. Muốn luyện tỏa hầu công buộc phải trải qua thử thách nghiêm ngặt mới có thể bái sư học nghệ, cho nên truyền nhân không nhiều, trong đó cũng không có Phương đại hữu. Đừng nói như vậy, manh mối này chẳng phải là gián đoạn sao? Cứu ta! Yên Hồng, Cứu ta với! Bảo vệ đại nhân. Dạ. Cứu với! Cứu với! Yên Hồng, chạy đi! Yên Hồng! Trác Tu Văn, ngươi chết chắc rồi. Dừng tay! Tỏa hầu công, ngươi chính là hung thủ giết Lý Quyển Nhu. Hôm nay ta phải bắt ngươi quy án. Yên Hồng! Yên Hồng! Yên Hồng, bộ sao vậy? Yên Hồng! Kẻ hành hung đó có biết tỏa hầu công à? Không sai đại nhân. Người này chắc chắn là hung thủ giết Lý Quyển Nhu và thi thể người nữ vô danh kia. Triển hộ vệ, ngươi đi tìm Phương đại hữu, thừa cơ vào đấu với hắn, dò xét hắn với thích khách có phải cùng một người không? Dạ đại nhân. Công tôn tiên sinh. Triển hộ vệ. Đại nhân. Công tôn tiên sinh, thương tích của Yên Hồng cô nương sao rồi? Không còn đáng ngại. Trác Tu Văn ở cùng cô ấy. Hai người họ có thể nói là hoạn nạn thấy chân tình. Nếu đúng là như vậy thì vụ án bất hạnh này có thêm một giai thoại. Quyển Nhu cô nương có chết cũng không hối tiếc. Đại nhân nói rất phải. E là tới lúc đó còn phải nhờ đại nhân giúp sức một tay. Tất nhiên vậy rồi. Điều quan trọng bây giờ là phải bắt được tên hung thủ, trả lại công bằng cho người chết. Khởi bẩm đại nhân, thượng thư đại nhân và phu nhân tới. Mời vào. Dạ. Sao họ tới đây? Mời thượng thư đại nhân. Thượng thư đại nhân, phu nhân.
Xin hỏi hai vị hôm nay tới đây không biết có việc gì chỉ giáo? Bao đại nhân, lão phu thật không thể ngờ Hoàng Thành Liêm công chính liên minh như ông lại có thể làm chuyện như vậy. Sao Lý đại nhân lại nói vậy? Được rồi, bớt vòng vo với chúng tôi đi. Ông tra án bất công thì thôi, không ngờ còn dám che giấu tội phạm. Bao thanh thiên gì chứ, tất khinh. To gan! Lý đại nhân, phu nhân, bao chuẩn che giấu phạm nhân gì chứ? Lẽ nào ông dám nói Trác Tu Văn và Yên Hồng đó bây giờ không có trong dịch trạm này? Tại sao Lý đại nhân lại biết chuyện này? Là do Chu Đại. Bốn phu nhân có tài mắt khắp nơi, ông không cần quan tâm từ đâu ta biết được. Ta chỉ muốn hỏi ông một câu thôi, rốt cuộc ông có che giấu phạm nhân không? Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương đó quả thật hiện tại đang ở dịch trạm. Nhưng mà họ tới là để báo án, tuyệt đối không phải như phu nhân nói bao chuẩn che giấu ở đây. Vậy thì có khác gì đâu. Đương nhiên có khác. Phu nhân, đại nhân nhà ta đã hỏi rõ Trác Tu Văn và Yên Hồng cô nương, đang chuẩn bị tìm cơ hội đưa họ đi gặp Chu đại nhân. Sao có thể nói là che giấu phạm nhân được? Được, nếu đã như vậy, xin mời bao đại nhân giao hai người đó ra để Chu đại nhân tra hỏi. Tất nhiên phải hỏi rồi, có điều sẽ không cho Chu đại nhân tra hỏi. Tại sao chứ? Trước đó hắn tùy tiện định án, sau đó phạm nhân bỏ trốn. Phu nhân cho rằng bổn phủ còn để hắn xét xử vụ này à? Vậy bổn phủ lập tức thăng đường, đích thân xử án. Quan quá, bao đại nhân, quan uổng quá. Mã Hán, cầm xuống dưới. Dạ. Trác Tu Văn, cậu liên tục phủ nhận cậu không phải hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Có điều là thật hay giả phải lên công đường luận chứng. Bây giờ cậu dùng tay không chặt gãy thanh gỗ trước mặt. Nếu như chột dạ, thanh gỗ quyết không thể gãy. Vậy chứng minh là người dối trá, chắc chắn là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Nhưng mà vậy... Công tôn tiên sinh, Trác công tử chỉ là một thư sinh, đâu phải là người đúng củi. Sao có thể tay không chém gãy thanh gỗ này chứ? Ông như vậy không phải là làm khó người ta sao? Được lắm Yên Hồng. Bây giờ người ăn cháo đá bát quay lại cắn người nhà đúng không? Đợi rồi không được, xem ta xử lý người ra sao. Trác Tu Văn, người chém hay không chém? Nếu như không chém, chứng tỏ là bản thân ngươi có tật giật mình. Không, bao đại nhân, học trò thật sự bị oan. Vì chứng minh học trò trong sạch, học trò dốc sức là được. Nhưng... Trác công tử, tay của Huynh ta. sao rồi? Trác Tay công của tử, Huynh sao rồi? Tay ta đau quá, đau quá. Trác Tu Văn, thanh gỗ không gãy, điều này chứng tỏ ngươi chính là hung thủ giết hại Lý Quyển Nhu. Dịch và Không. tiếng tại Phim TV. Bao đại nhân, học trò không có, học trò không có. Ngoan quá. Bao đại nhân à. Không, bao đại nhân, Trác công tử quả thật bị oan mà. Nếu như phải chặt thanh gỗ gì đó, vậy dân nữ chặt thay Quỳnh ấy, dân nữ có thể chứng minh Quỳnh ấy bị oan. Quỳnh ấy bị oan thật mà, bao đại nhân. Yên Hồng, Làm càng ở trên công đường, sao cho phép ngươi tùy ý làm càng chứ? Trác Tu Văn, bổn phủ cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nếu như ngươi vẫn không thể chặt gãy thanh gỗ này, bổn phủ quyết trảm không tha. bao đại nhân, học trò sẽ thử làm một lần nữa. Gãy rồi, gãy rồi. Sao rồi Trác công Gãy tử? rồi. Sao rồi? Gãy tay ta rồi. Gãy rồi. Đau quá. Trác công tử. Đau quá. Trác công tử. Sao hả bao đại nhân?
Thanh gỗ mỏng như vậy Trác Tu Văn cũng không chặt gãy được. Như vậy chắc ông có thể định tội Trác Tu Văn rồi chứ? Không, Trác Tu Văn không phải hung thủ. Ông mới nói gì? Lúc nãy rõ ràng Công Tôn tiên sinh nói là Lý phu nhân không cần nóng vội. Bổn phủ có thể lập tức chứng minh. Công Tôn tiên sinh. Dạ. Lý phu nhân, bà có nhận ra gỗ khắc này không? Bao đại nhân, ta đâu phải thợ mộc, sao có thể nhận ra gỗ khắc này chứ? Mời Lý phu nhân nhìn thật kỹ. Lớp xi mạ của gỗ khắc này và lớp xi mạ trên gỗ khắc trong phòng Lý Quyện Nhu tiểu thơ có phải là như nhau? Đúng là nực cười. Ta đâu phải người nghiên cứu gỗ khắc, sao ta biết được gỗ khắc này lớp xi mạ có giống hay không? Nếu như phu nhân không thể phân biệt, có thể so sánh với đồ dùng trong khuê phòng của tiểu thư xem thử. Vậy... Không cần đối chiếu nữa. Lão phu nhận ra lớp xi mạ gỗ này giống y hệt với cả trong phòng tiểu nữ. Nhưng không biết bao đại nhân hỏi chuyện này để làm gì. Lý đại nhân, gỗ khắc này là do Công Tôn tiên sinh lần trước cùng chú đại nhân đi tới hiện trường vụ án mà nhặt được. Nếu như lớp xi mạ như nhau, đủ để chứng minh gỗ khắc này chính là mảnh vỡ ghế đẩu trong phòng đó. Vậy thì đã sao chứ? Lý Quyện Nhu cô nương là cô gái yếu đuối, tất nhiên không thể nào ném ghế đẩu vỡ thành mảnh vụn được. Vì vậy, kẻ duy nhất có thể ném vỡ ghế đẩu này chỉ có hung thủ. Vừa rồi, bổn phủ đã dò thám Trác Tu Văn, chứng tỏ hắn là kẻ sức trói gà không chặt. Và như vậy thì làm sao hắn có thể là hung thủ giết hại Lý Quyện Nhu cô nương được? Hả? Dưới đường nghe phán, vụ án mạng Trác Tu Văn giết hại Lý Quyện Nhu đã tra rõ Trác Tu Văn không phải là hung thủ, nên lệnh thả ngay tại chỗ. Phải đường. Gương sáng treo cao.